có là có bay là lá bay là. Em thật may mắn, trời phú cho em nhan sắc xinh đẹp, giọng hát lại còn say đắm lòng người. Cậu muốn cưới cô ấy làm vợ, hãy đưa cô ấy về đây. Dạ cậu. Chị đừng buồn, lên làm mợ rồi, em sẽ mang gấm vóc lụa là về cho chị. Sao chị lại làm vậy? Sao chị lại làm vậy với em? Làn da của em sẽ giúp chị hóa giải lời nguyền. Thi Linh, sao lại là cô?